Nhật Bản còn được biết đến với tên gọi thân thuộc đất nước mặt trời mọc. Đây là một quốc gia đầy thú vị, kết hợp hoàn hảo giữa nét đẹp truyền thống hàng ngàn năm với công nghệ phát triển tiên tiến. Nép mình ở phía đông của châu Á, Nhật Bản bao gồm một chuỗi các hòn đảo mang vẻ đẹp riêng biệt và nét đặc sắc lôi cuốn về văn hóa. Từ những khu vườn thiền yên tĩnh ở Kyoto đến những con đường thắp sáng đèn neon ở Tokyo, một khi đã đặt chân đến xứ sở hoa anh đào, bạn chỉ có mê chê kéo dài mà thôi. Xin chào mọi người, Gái Bản Chuju đây. Ngày hôm nay hãy cùng theo chân Gái Bản khám phá về đất nước Nhật Bản nhé. Nhật Bản là một quốc đảo nằm ở đông bắc của lục địa châu Á. Sở dĩ gọi Nhật Bản là một quốc đảo bởi đất nước này được tạo nên từ 4 quần đảo nằm trong dải núi ngầm dài từ Đông Nam Á tới Alaska. Xung quanh Nhật Bản được bao bọc bởi Thái Bình Dương, do đó không có biên giới đất liền với bất cứ quốc gia nào, tiếp giáp biên giới biển với các nước Nga, Bắc Triều Tiên, Hàn Quốc, Trung Quốc, Đài Loan và Philippines. Nhật Bản được xếp vào top 10 đất nước đẹp nhất thế giới do khí hậu ôn đới tạo nên. Đây cũng là đất nước có nhiều đảo nhất trên thế giới, 7.000 đảo. Do nằm trên vành đai Thái Bình Dương, nơi tiếp giáp của nhiều lục địa nên thường xuyên hứng chịu những trận động đất, núi lửa phun trào tạo ra những cơn sóng thần kinh hoàng. Nếu như là một đất nước khác với thiên tai dồn dập như vậy thì có lẽ đã bị xóa sổ khỏi bản đồ thế giới hoặc không thể vực dậy nền kinh tế. Thế nhưng với Nhật Bản lại khác, những gì Nhật Bản đã làm được đã khiến cả thế giới phải ngả mũ thán phục bởi tinh thần quật cường của mình. Chịu hậu quả nặng nề của chiến tranh, thường xuyên có thiên tai, nguồn tài nguyên rất khan hiếm, nhưng Nhật Bản lại là một trong 5 trung tâm kinh tế lớn nhất trên thế giới, là thành viên thường trực của Liên Hợp Quốc. Du học tại đất nước như vậy thì còn gì tuyệt vời hơn nữa. Nhật Bản là quốc gia nổi tiếng với nền văn hóa phong phú, nền ẩm thực tinh tế cùng chất lượng giáo dục vượt bậc. Tỷ lệ người dân biết chữ của Nhật Bản là 99%, tỷ lệ thanh niên Nhật Bản theo học đại học là 70%, con số đáng ngưỡng mộ với bất cứ quốc gia nào. Với những con số biết nói này, Nhật Bản được cho là đã đến giai đoạn phổ cập giáo dục đại học. Tỷ lệ sinh viên nước ngoài du học tại Nhật Bản ngày càng tăng trong những năm vừa qua. Mỗi mùa ở Nhật Bản đều có nét quyến rũ riêng dễ gây thương nhớ, từ vẻ đẹp thanh tao của rừng hoa anh đào ngày xuân đến các lễ hội sôi động mùa hè, tán lá đầy màu sắc phủ rực trời thu hay xứ sở thần tiên của mùa đông với phong cảnh tuyết phủ. Hãy sớm lên kế hoạch cho chuyến đi của bạn để thật hợp gu với mùa mà mình yêu thích. Mùa xuân từ tháng 3 đến tháng 5, đây là thời điểm không khí mát mẻ và cảnh sắc tuyệt đẹp. Thời tiết sẽ ấm dần lên, nhiệt độ dao động từ 10 độ C đến 20 độ C. Trên khắp đất nước lúc này đón mùa nở rộ của hoa anh đào, Sakura. Thường bắt đầu vào cuối tháng 3 ở các vùng phía Nam và tiến dần về phía Bắc. Các bữa tiệc Hanami, ngắm hoa, theo đó cũng được tổ chức tại các công viên, khu vườn và sân chùa. Những tán hoa anh đào rơi tạo cảm giác yên bình như một thước phim anime đẹp siêu lòng. Mùa hè từ tháng 6 đến tháng 8. Mùa hè ở Nhật Bản nóng và ẩm với nhiệt độ dao động từ 25 độ C đến 35 độ C. Các khu vực ven biển ngập gió biển, trong khi vùng nội địa có thể khá nóng và oi bức. Đây cũng là lúc để các lễ hội sôi động được tổ chức tràn ngập cả nước. Từ bắn pháo hoa, khiêu vũ truyền thống đến diễu hành tại các con phố. Các điểm đến mùa hè phổ biến bao gồm các bãi biển ở Okinawa và lễ hội ở Tokushima. Mùa thu từ tháng 9 đến tháng 11, đây là lúc đất trời phủ kín khí hậu ôn hòa dễ chịu với nhiệt độ dao động từ 10 độ C đến 20 độ C. Phong cảnh nước Nhật biến thành một chiếc kính vạn hoa đầy màu sắc khi những chiếc lá chuyển sang màu đỏ, cam và vàng rực rỡ. Các địa điểm nổi tiếng để ngắm lá mùa thu bao gồm Nikko, rừng trúc ở Kyoto và thị trấn nông thôn ở Hokkaido. Mùa thu cũng là thời điểm tuyệt vời để đi bộ đường dài trong các công viên quốc gia và thưởng thức các nghi lễ trà truyền thống. Mùa đông từ tháng 12 đến tháng 2. Mùa đông ở nước Nhật khác nhau giữa các vùng. Phía Bắc có nhiệt độ lạnh và tuyết rơi dày, trong khi khí hậu ôn hòa hơn khi đổ về phía Nam. Nhiệt độ trung bình lúc này dao động từ 0 độ C đến 10 độ C và là dịp lên ngôi của các môn thể thao mùa đông như trượt tuyết, lướt ván. Bộ môn onsen, suối nước nóng cũng rất phổ biến trong mùa đông, mang lại trải nghiệm tắm nhẹ nhàng và thư giãn. Một trong nhiều quốc gia chú trọng phát triển nội dung dành cho những người đam mê da thịt, Nhật Bản là một trong những quốc gia có ngành công nghiệp phim người lớn nổi tiếng nhất. Ngành công nghiệp này hiện vẫn đang thu hút sự chú ý toàn cầu cũng như nhu cầu của người xem địa phương. Không chỉ có thuật ngữ Nhật Bản là xu hướng, đất nước này còn tiếp tục tung ra các thể loại mới như hentai, có nghĩa là kẻ hư hỏng trong tiếng Nhật, nay là thuật ngữ tượng trưng cho phim hoạt hình khiêu dâm. Bên cạnh đó, đạo diễn nổi tiếng người Nhật Matsumoto còn sáng tạo ra nhiều tổ lòng khác để dành riêng cho lĩnh vực này. Các thể loại như vậy đã tìm được chỗ đứng ở thị trường nước ngoài. Tuy nhiên, ở một khía cạnh khác, tình trạng của ngành công nghiệp này ở Nhật Bản lại không tốt đẹp đến thế. Khiêu dâm và quan hệ tình dục vẫn là một điều cấm kỵ ở đất nước này.
Điều cấm kỵ thậm chí có thể là một cách nói nhẹ nhàng, vì tình dục và sự gần gũi bị coi thường và xấu hổ đến mức giáo dục giới tính hiếm khi xuất hiện ở các trường công lập, và chủ đề này hầu như không được thảo luận trên bàn ăn của hầu hết các gia đình. Thế nhưng, trong khi Nhật Bản tiếp tục phải đối mặt với tình trạng già hóa dân số và tỷ lệ sinh thấp, có lẽ phim người lớn là giải pháp tốt nhất. Lịch sử của nội dung khiêu dâm quay ngược trở lại trước thế kỷ 20 với những bức tranh khắc gỗ truyền thống của Nhật Bản. Các tác phẩm này mô tả sự thân mật giữa một hoặc nhiều người trong thời kỳ Edo. Bên cạnh đó, các bộ phim màu hồng cũng được truyền bá rộng rãi. Tuy nhiên, ngành công nghiệp JAV, viết tắt của phim người lớn Nhật Bản, có thể nói đã nổi lên chủ yếu trong thời kỳ bong bóng kinh tế. Đây là thời điểm những người đi làm bình thường phải vẫy tờ 10.000 yên chỉ để gọi taxi, và mọi người sẽ làm gì khi họ có quá nhiều tiền mặt trong túi? Họ chi tiêu cho những món đồ xa xỉ và những thú vui tiêu khiển. Cụ thể hơn là những thú vui này bao gồm cả việc thỏa mãn ham muốn tình dục của họ. Như vậy, ngành công nghiệp JAV ra đời. Ẩm thực Nhật Bản vang danh thế giới với cách chế biến công phu và sự kết hợp nguyên liệu hoàn hảo. Đây là những món ăn hàng đầu chứng minh cho sự đa dạng và tuyệt hảo của đất nước mặt trời mọc. Sushi là một món ăn Nhật Bản được yêu thích trên toàn cầu, bao gồm những khoang cơm có kích thước vừa ăn. Bên trên lớp cơm ngọt dẻo là hải sản tươi sống, thường có cá ngừ, cá hồi và tôm. Chế biến sushi đòi hỏi cao về kỹ thuật sơ chế vệ sinh, sự tỉ mỉ, chính xác và cân bằng, cũng như cách sắp xếp tinh tế làm nổi bật hương vị tự nhiên của các thành phần. Ramen. Ramen là một món mì thịnh soạn được ưa chuộng tại Nhật Bản với phong cách chế biến và hương vị khác nhau. Từ món ramen nước hầm xương heo, đậm đà và béo ngậy đến món ramen làm từ đậu nành thanh đạm. Mỗi thành phần là sự kết hợp hài hòa giữa mì, nước dùng và các loại đồ ăn kèm như thịt lợn kho và trứng luộc chín mềm, sao cho vẫn giữ được nhân lòng đào bắt mắt ở giữa. Tempura. Tempura là một món ăn giòn và nhẹ của Nhật Bản, bao gồm hải sản, rau và đôi khi là món tráng miệng. Được tẩm bột rồi chiên ngập dầu. Bột được pha với tỷ lệ phù hợp, sau đó phủ lên phần nhân, chiên trên chảo dầu nóng để tạo ra một kết cấu vàng, giòn tan mà vẫn giữ được hương vị tự nhiên và độ tươi của nguyên liệu. Thịt bò Wagyu. Thịt bò Wagyu nổi tiếng với vân mỡ đặc biệt, tỷ lệ phân bổ đồng đều xen kẽ giữa mỡ và thịt giúp tạo độ mềm và hương vị đậm đà. Trong đó nổi tiếng nhất là thịt bò Kobe, thịt cực kỳ mềm và tan chảy trong miệng chứ không hề bị dai. Thực khách sẽ cảm nhận được độ ngọt trong từng thớ thịt. Kết hợp cùng rượu truyền thống hoặc rượu vang thượng hạng sẽ mang đến trải nghiệm ăn vô cùng sang trọng. Nhật Bản luôn khiến du khách gần xa phải bất ngờ bởi mỗi lần ghé qua. Nơi đây lại khoác lên mình một vẻ đẹp mới, riêng biệt và đặc trưng. Dù bạn đến đây vào mùa nào trong năm thì phong cảnh Nhật Bản với những nét độc đáo riêng liên tục thay đổi chắc chắn sẽ mang đến những trải nghiệm hoàn hảo, mới mẻ và độc đáo. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo.